Tập trước nói, tôi dùng tiền bán rau dại, mua cho Tuyết một cái tủ lạnh nhập khẩu. Kết quả bạn gái cũ sau khi biết được đã chạy đến xin quay lại. Cô làm gì ở đây? Đại Trang, bây giờ anh lập tức đến Trần Gia Thôn. Xin lỗi em trai tôi. Nhận được sự tha thứ của bố mẹ tôi. Và nghe nói bạn sắp cưới Hạ Tuyết. Đặc biệt mua cho Tuyết một cái tủ lạnh làm quà cưới. Phải nói với anh rằng, cách làm này của bạn rất ngu ngốc. Nó chỉ khiến tôi nghĩ rằng bạn chưa trưởng thành. Bố mẹ tôi muốn cái tủ lạnh này. Bảo ai đó lấy cái tủ lạnh ra khỏi nhà đó, gửi đến nhà tôi. Ngoài ra, mấy ngày nay bạn bán rau kiếm được tiền, chia cho em trai tôi một nửa. Cho bạn làm xong việc này, tôi sẽ cân nhắc lại xem có nên tha thứ cho bạn không. Lông mày của tôi dựng ngược, nhìn Trần Mai như nhìn kẻ ngốc. Người phụ nữ này, đi tôi sẽ quay lại và cầu xin kết hôn chứ. Lưu Đại Trang, ngươi câm rồi. Nghe xong lời tôi nói không biết trả lời sao. Trần Mai, có phải bạn vẫn chưa thức dậy? Cô nghĩ cô là ai? Tôi đã từ hôn với cô rồi, giữa chúng ta không có chút quan hệ nào. Tuyết là vợ sắp cưới của tôi. Tôi mua tủ lạnh cho vợ sắp cưới, có liên quan gì đến cô? Còn muốn tôi đưa tiền cho em trai anh? Cô đang mơ. Nghe vậy, sắc mặt Trần Mai trầm xuống. Lưu Đại Trang, ngươi đủ rồi. Anh đã hơn 20 tuổi rồi, còn chơi trò này nữa. Bạn có thể trưởng thành hơn không? Cưới được tôi là phước lành mà bạn đã tu được kiếp trước. Nhanh chóng mang tủ lạnh đến nhà tôi. Tiền của bạn cũng nên giữ cho tôi. Nếu không đừng nghĩ tôi sẽ cưới anh. Câu chuyện ở đây thu hút sự chú ý của nhiều dân làng ở làng. Bọn họ đều đến xem náo nhiệt. Nhìn thấy người cãi nhau với tôi là của Trần My. Sau khi trầm lông mày, tôi lộ ra một ánh mắt khinh thường. Sao mà cô dày thế? Chúng ta không có quan hệ gì rồi. Tiền tôi kiếm được sao lại đưa cho cô? Tiền của tôi. Đó cũng là Tuyết vợ sắp cưới của tôi. Cô là bạn gái cũ của tôi, đừng nhiều chuyện. Nghe tôi nói vậy, Trần Mỹ cả sôi sục. Hắn nói gì? Tôi là bạn gái cũ của anh ấy. Tôi bị đá. Lưu Đại Trang, tôi biết anh đã đính hôn với Tuyết để chọc giận tôi, muốn làm tôi tức giận. Bạn đã thấy tôi tức giận như thế nào rồi? Bạn thắng rồi. Bây giờ anh đi và từ hôn với Hạ Tuyết. Tôi có thể cho bạn một cơ hội khác để quay lại. Cô bệnh à? Ngược lại, cái này Đại Trang, đừng tưởng mình kiếm được chút tiền. Bạn có thể giao ai? Nếu mình lại không dạy tốt, huấn luyện người này, hắn không biết họ của mình nữa. Ngay lúc này, cách đó không xa có một chiếc xe máy. Một người đàn ông trung niên ngoài 30 tuổi bước ra khỏi xe. Mắt Trần Mai sáng lên, là Vương Hổ của làng Vải Thiều. Mấy năm trước Vương Hổ luôn muốn cưới cô ấy. Chỉ là Trần Mai ghét bỏ tuổi của Vương Hổ lớn tuổi. Mấy tuổi rồi? Cho nên không đồng ý. Cha mẹ của Trần Mai cũng thích Vương Hổ làm con rể hơn. Mấy ngày trước tôi vừa từ hôn với anh ấy, cha mẹ Trần Mai đi tìm Vương Hổ, thảo luận về giá cô dâu. Chỉ là Vương Hổ tạm thời còn chưa trả lời thôi. Vương Hổ, sao anh biết tôi ở đây? Mẹ tôi nói. Trần Mai, cô cũng ở đây. Vương Hổ nhìn thấy Trần Mai, trên mặt cũng lộ ra một chút ý tứ. Vương Hổ, cô có muốn nói chuyện với tôi về giá cô dâu không? Tôi có thể nói với bạn, giá cô dâu và đối tượng phải theo yêu cầu của bố mẹ tôi. Không thể ít hơn một xu. Tôi không chấp nhận thiếu dù chỉ một xu. Điều tôi ghét nhất là một số tính toán. Người đàn ông không thể tranh cãi. Phụ nữ kết hôn một lần trong đời là chuyện lớn tuyệt đối không thể cẩu thả. Khi nói điều này, Trần Mai còn không quên liếc mắt nhìn tôi. Chuyện giá cô dâu có thể nói sau. Vương Hổ, có chuyện gì vậy? Trước đây không phải anh nói rất muốn cưới tôi sao? Bây giờ nói chuyện với bạn về giá cô dâu, bạn cứ trốn tránh. Bạn có coi là đàn ông không? Chuyện giá cô dâu, tôi nghĩ tốt hơn là nên đến nhà bạn vào một ngày khác. Tôi đến là còn có chuyện khác. Không, tôi muốn câu trả lời của anh ngay bây giờ. Có phải anh không muốn tặng quà cho bố mẹ tôi không? Muốn giá cô dâu, bạn cũng xứng đáng. Nghĩ cô là ai? Vương Hổ, ý anh là sao? Ý tôi là sao? Hú, chắc là tôi hỏi bạn ý bố mẹ bạn là gì? Trần Mai, cô có biết bố mẹ cô và tôi yêu cầu bao nhiêu tiền sính lễ không? 9.999 đồng, cô cứ hỏi khắp vùng này mà xem. Có nhà nào cưới vợ mà phải trả sính lễ cao như vậy không? Thật sự nghĩ mình là tiểu thư thành phố rồi à? Bị Vương Hổ mắng té tát vào mặt, nhưng vẫn không dám phản ứng lại. Vương Hổ, anh không đủ tiền sính lễ thì nói thẳng ra. Anh giả vờ gì chứ? Tôi không đủ tiền sính lễ. Ha ha, ai mà không biết. Tôi, Vương Hổ, ở làng Lệ Chi cũng xem là hộ giàu. Chút tiền 9.999 đồng tôi không lấy ra nổi sao? Nhưng cô có đáng giá đến thế không? Cô có chút nhan sắc. Nhưng thế thì sao? Với số tiền này, tôi hoàn toàn có thể cưới một nữ sinh viên, chứ không phải là một cô gái nhà quê như cô. Vương Hổ, cả đời này tôi sẽ không lấy anh. Dù sau này anh có hối hận cũng vô ích. Ha ha, hối hận. Thôi đi, cô là loại phụ nữ không có đầu óc. Tôi còn chạm vào cũng thấy bẩn. Cũng may anh em Đại Trang đã hủy hôn với cô. Nếu không, với loại phụ nữ chỉ biết đứng về phía bố mẹ, mà không biết chăm lo cho chồng như cô, sẽ kéo anh em Lưu Đại Trang xuống cả đời. Người dân xung quanh nghe Vương Hổ nói vậy, ai nấy đều vỗ tay tán thưởng. Vương Hổ đã nói lên tâm tư của hầu hết mọi người. Sắc mặt của Trần Mai trở nên vô cùng khó coi. Cô không ngờ Vương Hổ lại nói những lời khó nghe như vậy. Nghe tiếng cười nhạo xung quanh, Trần Mai tức giận đến mức mắt như phun lửa. Trang, anh tốt nhất nên suy nghĩ kỹ những gì tôi đã nói. Tối nay tôi sẽ chờ anh ở nhà. Chỉ cần anh xin lỗi em trai tôi và khiến bố mẹ tôi tha thứ cho anh, tôi có thể bỏ qua chuyện trước đây. Nói xong Trần Mai quay lưng bước ra ngoài. Bị điên à, anh Lưu Đại Trang, chờ chút đã. Tôi quay đầu lại nhìn Vương Hổ có vẻ thắc mắc. Nói thật, tôi và Vương Hổ từng là tình địch.
Vì theo đuổi Trần Mai mà không ít lần xung đột. Chuyện xảy ra hôm đó ở làng Trần tôi đều nghe hết rồi. Người nhà họ Trần thật không ra gì, nâng giá bán ngay tại chỗ. Con Trần Mai thì không có đầu óc, chỉ biết nghe lời bố mẹ và em trai. Dù cô ấy có xinh đẹp đến đâu, tôi cũng không dám lấy cô ấy về làm vợ. Tôi chợt nhận ra, nhìn kỹ Vương Hổ bên ngoài chất phác nhưng thật sự thông minh. Quả nhiên trong thời đại này, ai có thể khởi nghiệp từ hai bàn tay trắng và tích lũy được chút tài sản, cũng không phải là kẻ đầu óc đơn giản. Anh tìm tôi có chuyện gì? Nghe nói anh đang thu mua rất nhiều rau dại. Anh có muốn hợp tác với tôi không? Hóa ra là vậy, trên núi ở làng Lệ Chi cũng có rất nhiều rau dại. Vương Hổ biết tôi đang thu mua số lượng lớn rau dại, nên muốn hợp tác với tôi. Anh ta chỉ nghĩ đến việc có lợi nhuận từ thương vụ này. Vì vậy, anh ta đặc biệt đến tìm tôi để hợp tác. Anh muốn hợp tác thế nào? Ngọn núi phía sau làng Lệ Chi đã được tôi thuê lại. Trên núi có rất nhiều rau dại. Nếu anh thu mua với số lượng lớn, tôi có thể sắp xếp người thu hoạch. Sau khi nói chuyện với Vương Hổ, tôi cũng đại khái hiểu được ý định của anh ta. Nhưng vì lượng rau dại tôi cần không nhiều, nên tôi đã từ chối anh ta. Hiện tại, lượng rau dại cần cho quán trà cũng chỉ khoảng 700 cân. Mỗi hộ gia đình trong làng hái 20 cân mỗi ngày, cộng với lượng rau tam cẩu và những người khác hái là đủ. Tôi đồng ý. Trưởng làng Trần Kiến Quốc muốn dẫn dắt mọi người trong làng Đại Thạch làm giàu, nên không thể để lợi ích từ rau dại rơi vào tay người ngoài. Vương Hổ dường như đã biết trước kết quả này. Sau chút thất vọng, anh ta vẫn xin tôi số liên lạc. Tạm thời tôi chưa có điện thoại di động, có việc gì anh cứ gọi đến nhà trưởng làng tìm tôi nhé. Được thôi. Vương Hổ không nhiều lời, để lại thông tin liên lạc và nói vài câu xã giao, rồi rời đi. Trở về nhà, tôi cất số tiền hơn 3.000 đồng kiếm được, rồi chuẩn bị lái xe ba bánh đi đến chợ một lần nữa. Vừa ra cửa, tôi đã gặp Lạc Tuyết đang vội vã đi tới. Lạc Tuyết, sao em lại chạy gấp thế? Vừa nãy có phải Trần Mai đã đến không? Cô ta nói gì vậy? Cô ta muốn quay lại với anh và bảo tôi đem tủ lạnh mua cho anh đến nhà cô ta. Cơ thể Hạ Lạc Tuyết khẽ run lên, môi đỏ khẽ cắn. Quả nhiên cô ta vẫn đến. Em còn có cơ hội nào không? Đại Trang yêu Trần Mai như vậy, chỉ cần cô ta đến, Đại Trang chắc chắn sẽ quay lại với cô ta. Nghĩ đến điều này, sắc mặt của Hạ Lạc Tuyết trở nên buồn bã. Ông nội không có ở nhà lúc này. Anh cứ đi lấy tủ lạnh đi. Sau khi ông nội trở về, tôi sẽ giải thích cho ông. Chỉ cần nói là tôi không muốn kết hôn với anh, nên anh mới mang đồ đi. Khi nói câu cuối cùng này, trái tim Hạ Lạc Tuyết như bị dao cắt, cả người như bị rút hết sức lực. Cô cố gắng kìm nén đôi mắt ửng đỏ, không để nước mắt rơi. Tôi từng ngây thơ tưởng tượng rằng, sau khi Lưu Đại Trang hủy hôn với Trần Mai, anh ấy sẽ chọn đính hôn với tôi, và hai chúng tôi sẽ cứ thế mà đi bên nhau, sống đến bạc đầu. Nhưng bây giờ có vẻ như chỉ là mình tôi tự đa tình. Ai là vị hôn thê của tôi? Cô không muốn hỏi sao? Làm thế nào tôi từ chối Trần Mai? Anh nói gì? Anh ấy đã từ chối Trần Mai. Nhìn thấy sự bối rối trên khuôn mặt của Tuyết, vẻ mặt bối rối, tôi bận rộn nói mình từ chối chuyện của Mai như thế nào. Nói với Tuyết, tôi đã nói tôi sẽ chỉ yêu bạn một mình trong đời, chỉ tốt cho một mình bạn, không bao giờ nuốt lời. Nghe tôi nói vậy, Hạ Tuyết không thể kiểm soát được nữa, khóc đi. Lạc Tuyết, là lỗi của tôi nên nói thẳng với anh. Làm bạn buồn đều trách tôi. Lạc Tuyết khóc nhiều hơn. Những ngày này bị tổn thương, bối rối khiến cô ấy kiệt sức. Cho đến bây giờ, tôi tự tay cho cô ấy một viên thuốc trấn an, cô mới yên tâm. Tôi không dám nói nữa, lo lắng bản thân nói tiếp. Hạ Tuyết khóc nhiều hơn. Thật không dễ dàng đợi đến khi Tuyết khóc xong. Tôi không khóc vì cười. Luca, chúng tôi tìm thấy rồi. Ngay lúc này, không xa xa có tiếng tam cẩu. Tìm thấy nhân sâm hoang dã rồi. Nhân sâm lâu năm của Luca năm đó. Chúng tôi vẫn chưa tìm thấy. Không tìm thấy nhân sâm lâu năm. Các cậu vui mừng cái gì? Luca, mặc dù chúng tôi không đào được nhân sâm lâu năm, nhưng đào được một cây linh không biết bao nhiêu năm. Cái gì?